Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Nhiệt độ tăng vọt 100 độ trong một đêm. Hàng xóm nóng đến mức chỉ mặc quần đùi. Bà mẹ thánh thiện của tôi không nghe lời khuyên, hao phóng để hàng xóm lấy hết 2 thùng nước tôi dự trữ. Cả nhà rơi vào cảnh khát rất nhanh, cả nhà phải đối mặt với tình trạng thiếu nước trầm trọng. Em trai em gái tôi sốt cao, bố tôi tức giận đánh mạnh vào tôi. Mắng tại sao tôi lại gầy thế này. Tôi cũng đâu biết. Mẹ khóc lóc, đổ hết trách nhiệm lên tôi, ép tôi ra ngoài tìm nước. Dưới ánh nắng chói chang, đầu tôi quay cuồng, tôi gục ngã cách nhà chưa đến vài chục mét. Không ai lo lắng, tỉnh dậy, tôi thấy mình quay về ngày trước đó. Lần này, để mẹ tự giải cứu mọi người, không bán nước giải khát nữa. Bảo đi giúp chú Lưu ngoài đồng mà không nghe. Tôi tự giữ lấy tiền mình kiếm được. Tôi bật cười lạnh lùng nói, tiền tôi kiếm ra, tôi có quyền giữ, có giỏi thì mẹ đi làm đi. Mẹ ở nhà chỉ biết sai khiến con thôi à? Mẹ sững sờ, không ngờ tôi lại nói như thế. Được rồi, tao đi ngay bây giờ, chết ngoài đường cũng được. Mẹ giận dữ ném tạp dề vào mặt tôi rồi bỏ đi. Tôi không đuổi theo, mà quay lại phòng bố mẹ, lấy hết tiền trong ngăn kéo. Tôi sẽ tự dự trữ đồ trước ngày tận thế. Khi bước ra cửa, mẹ tát mạnh vào mặt tôi. Mày không có trái tim sao? Lần này tôi lùi lại tránh. Mẹ mất thăng bằng, ngã xuống đất, kêu đau. Ngày trước, dù bị đánh, tôi cũng đỡ mẹ ngay. Nhưng lần này, tôi chỉ nhìn bà lạnh lùng nói. Mẹ đau như thế, so với những gì con trải qua, chẳng là gì cả. Tôi mở ngăn kéo, lấy hết thẻ lương của mình. Tôi sẽ tự mình tích trữ trước ngày tận thế. Khi tôi bước ra khỏi nhà, một cái tát giáng mạnh vào mặt tôi. Mày là loại con gì mà nhẫn tâm như vậy? Không giống con tao sinh ra chút nào. Tôi bụng một chút có chất không? Khi mẹ định tát thêm lần nữa, tôi tránh sang một bên. Mẹ mất thăng bằng, ngã xuống đất, ôm mông là đau. Ngày trước, dù bị đánh, tôi vẫn đỡ mẹ ngay. Nhưng lần này, tôi chỉ nhìn bà lạnh lùng. Cơn đau này của mẹ, so với những gì tôi đã chịu, chẳng đáng là gì. Hơn nữa, tất cả là do mẹ tự chuốc lấy. Nói xong, tôi quay người bước ra khỏi nhà. Khi tôi đến ngân hàng kiểm tra số dư, tôi không thể tin vào mắt mình. Chỉ còn lại đúng 1,0 tệ trong tài khoản. Số tiền hàng chục vạn còn lại đã bị mẹ cho hết hàng xóm. Tôi tức đến run người. Nhưng ngay sau đó, tôi nghĩ ra cách nhanh nhất để kiếm tiền. Tôi đăng nhập vào vài ứng dụng vay online, sử dụng thông tin của mẹ để vay 2 triệu tệ. Khi nhận được tiền, tôi lập tức thuê một cửa hàng nước giải khát. Đã được tôi nghiên cứu kỹ, cửa hàng không lớn, nhưng có khu nhà ở rộng hơn 100 m². Cơ sở vật chất đầy đủ, tiện nghi, quan trọng hơn, tầng hầm có kho đông lạnh dung tích lớn. Sau đó, tôi đến siêu thị xỉ mua nước khoáng, nước trái cây, Cyberjust, Coca, sữa, mỗi loại 100 thùng, rồi lao đến siêu thị lớn. Mua mì ăn liền, xúc xích, lẩu tự sôi, cơm hộp tự sôi và đồ ăn nhanh, mỗi loại 50 thùng. Trái cây và rau củ cũng chất đầy 50 xe. Ngay sau đó, tôi đến tiệm thuốc mua đầy một xe thuốc thông dụng. Khi tôi mang đầy túi đồ về nhà, tôi nhận được cuộc gọi từ em gái. Chị ơi, chị và mẹ sao vậy? Mẹ bảo sáng nay chị cãi nhau lớn với mẹ rồi bỏ đi. Đến giờ không liên lạc được. Mọi người trong nhà lo lắng lắm. Tôi nghĩ bà ta chỉ mong tôi chết bên ngoài và không bao giờ về nữa. Sao lại thế? Mẹ đang hầm gà trong bếp. Chị về uống canh đi. Em để dành cho chị cái đùi gà. Em gái tôi luôn khiến tôi thương xót. Tôi đồng ý. Định nhân cơ hội này, dọn sạch 2 thùng nước trong nhà. Quan trọng nhất là đưa em gái đi cùng để vượt qua tận thế. Tôi vừa xuống tầng, đã thấy những bà cô hàng xóm ngồi tụ tập như mọi khi. Họ nhìn thấy tôi liền nở nụ cười khinh bỉ. Con bé này đúng là nhẫn tâm. Sáng sớm để mặc mẹ nó ngã ra đất, chẳng buồn đỡ dậy. Đúng thế, tôi thấy bà mẹ gào rát cả họng mà nó vẫn quay đầu bỏ đi không thương tiếc. Không còn cách nào, có những người đúng là đồ sói độc, không có chút lương tâm. Tôi thấy kiểu người như nó sớm muộn cũng bị trời phạt, sét đánh giữa trời xanh. Mọi người thi nhau chửi rủa tôi, nhưng những người này trước giờ không ít lần lấy đồ nhà tôi. Bà Vương, năm ngoái bà nói muốn mua xe cho con trai. Mượn nhà tôi 100.000 tệ mà chưa trả đúng không? Người phụ nữ đang chửi bới hăng nhất lập tức im bặt khi nghe tôi nói. Bà ta trợn mắt đáp lại. Thì sao? Mẹ cô nói sẽ giúp nhà tôi vượt qua khó khăn. Bà ấy bảo lúc nào có tiền thì trả lúc ấy.
Đừng hiểu lầm, tôi nghe nói con dâu bà mới sinh cháu, cần người trông trẻ và các loại thuốc bổ. Mẹ tôi đang rảnh, bà ấy có thể giúp. Với lại tôi vừa mua nhiều đồ bổ cho bà ấy. Bà cứ xin mẹ tôi, chắc chắn sẽ được. Nghe vậy, mắt các bà cô lập tức sáng lên. Tôi muốn xem thử, mẹ tôi, người luôn đóng vai thánh thiện, sẽ làm gì khi đồ của mình bị lấy mất. Tôi quay về nhà, thấy em trai nằm trên sofa, vắt chân chữ ngũ chơi game. Cửa phòng mẹ thì đóng chặt. Trong bếp là em gái tôi đang bận rộn. Chị về rồi à? Chị, em đang nấu món gà câu cơ chị món thích. Đặc biệt dành riêng cho chị. Triệu Thanh Cầm, mày bị điên à? Đùi gà, cánh gà để dành cho tao ăn. Tao học cấp 3 cần bổ sung dinh dưỡng. Mày lấy quyền gì mà tự ý quyết định? Vì tiền trong nhà đều do chị tao kiếm. Mày suốt ngày la ó nhưng chẳng bao giờ chăm chỉ. Lần nào thi cũng xếp cuối. Con nhỏ này đúng là rẻ rúng. Tự nguyện làm ông xin cho người khác còn phải lấy đồ của tao. Rẻ rúng thật. Vừa nói, thằng em vừa bước đến gần tôi. Mẹ bảo tao học hành áp lực, kêu mày mua máy chơi game mới nhất cho tao. Đúng lúc lương tháng này của mày sắp có. Nghe đây. Nếu không vì tôi có kế hoạch khác. Tôi đã dạy dỗ nó cho ra trò. Yên tâm đi, tao sẽ làm việc chăm chỉ hơn. Lên chức tăng lương, tháng sau thưởng bao nhiêu tao đưa mày hết. Đừng nói là máy chơi game, mày muốn gì tao cũng mua. Thằng em nghe xong lập tức hí hửng. Chịu khó hơn nữa đi. Tôi gật đầu, nhưng trong lòng thầm cười khẩy. Giờ đây, mục tiêu của tôi đã chỉ là bước đệm cho kế hoạch lớn hơn. Đừng nói một máy chơi game, tôi sẽ khiến nó ngậm đắng nuốt cay. Cứ chờ xem. Lời nói vừa dứt, cánh cửa phòng ngủ của mẹ tôi lập tức mở ra. Bà ấy bước ra với vẻ mặt nghiêm nghị. Tiền thưởng của con khoảng bao nhiêu? Có được 10 mấy nghìn không? Tôi cười nhìn bà ấy. Hơn thế nữa, khoảng vài chục nghìn ấy chứ. Đó là cả một năm lương của con đấy. Vậy thì con còn đứng đây làm gì? Mau quay về làm việc ngay đi. Mẹ ơi, hôm nay chính con gọi chị ấy về. Cả nhà có chuyện gì thì nói ra cho rõ ràng được không? Chị cũng chẳng dễ dàng gì. Hãy để chị ấy ăn một bữa cơm ngon lành. Trong bữa ăn, bà ấy lại nhắc đến chuyện ra đồng giúp chú Lưu. Chuyện sáng nay ấy, nếu con đồng ý giúp chú Lưu, mẹ sẽ xí xóa mọi chuyện. Giúp người khác chẳng mất miếng thịt nào. Mẹ đã nói chuyện xong với chú Lưu rồi. Chú ấy phổi không tốt, nên chuyện xúc phân giao hết cho con. Ăn khổ là phúc. Con bé này sao không biết điều thế nhỉ? Mẹ tôi lườm tôi một cái sắc lẹm, rồi đặt đĩa dưa muối lên bàn trước mặt tôi. Con ăn cái này đi, con đồ bổ dưỡng để khuân khuân ăn. Không phải mẹ thiên vị đâu, nhưng em đó học hành căng thẳng, nên cần bổ sung dinh dưỡng. Em trai tôi huênh hoang nói. Tôi là con trai duy nhất, sau này phải nối dõi tông đường. Hai người là con gái thì việc gì phải ăn đùi gà. Các người phải hầu hạ tôi. Không sao đâu. Chị, món cánh gà kho chị thích nhất cũng sắp xong rồi. Mẹ, chị em ăn cơm căng đến tin rẻ nhất công ty. Thật chẳng dễ dàng gì. Mẹ đừng thiên vị nữa. Lần này con không ăn, để chị ăn thêm 2 cái có được không? Nhưng lời nói của em không làm mẹ tôi động lòng chút nào. Nhìn em trai thèm chảy cả nước miếng. Mẹ tôi không ngần ngại lấy cả đĩa cánh gà. Ném thẳng đi, tôi không chịu nổi nữa. Tôi lập tức đăng tin trong nhóm cư dân, nói mẹ tôi sắp tặng tổ yến miễn phí. Chẳng bao lâu, hành lang vang lên tiếng khen ngợi và bước chân rầm rập. Khi mẹ tôi nhìn thấy đám người đông nghịt, miệng bà ấy há hốc đủ để nhét một quả trứng. Sau khi biết rõ ngọn nguồn, bà ấy tức đến bốc khói, nhưng vẫn làm bộ dạng người tốt, cười niềm nở. Tôi thì thản nhiên. Mẹ à, mẹ cứ thoải mái đi, có điều mối yên lòng, mẹ cũng biết đấy. Đừng quên mua thêm đồ bổ sung cho bản thân, mẹ chắc không chịu đâu. Nói xong bà ấy nhìn tôi với ánh mắt bất lực, như muốn tôi làm kẻ ác như mọi khi. Liêu mình đứng ra bảo vệ lợi ích của bà. Tôi bật cười một tiếng. Tôi tất nhiên không ý kiến, mẹ vĩ đại thế cơ mà. Thà nhịn đói để nhường người khác. Mẹ mau nói với các bác ấy đi. Mẹ giấu tổ yến ở đâu rồi? Nhanh lên đi, mẹ Tào, chúng tôi đợi đây. Con gái lớn nhà chị bây giờ thật hào phóng, chẳng còn giống cái bộ dạng đáng ghét trước kia. Khác hẳn một trời một vực. Tôi bắt chước dáng vẻ của mẹ ngày trước, nhận lời khen ngợi bằng một nụ cười khiêm tốn. Đâu có, đều là nhờ mẹ dạy dỗ tốt, là mẹ dạy con cả. Khi các bác hàng xóm ông đồ rời khỏi nhà tôi như một cơn lốc, mẹ tôi tức đến mức môi trắng bệch ra. Tôi giả vờ không thấy gì, quay người đi. Ôi, không được rồi, con phải đi làm thêm giờ đây. Em gái, sau này có thể chị sẽ bận hơn. Em có thể đến ký túc xá công ty chăm sóc chị không? Tất nhiên là được rồi,
Chị, đúng lúc em cũng được nghỉ hè. Em sẽ giặt đồ, nấu ăn cho chị, cái gì em cũng làm được. Mẹ tôi không phản đối mà còn nghĩ ngay ra. Nhà bớt một miệng ăn, lại có thêm phòng trống. Để cho con trai cưng, được, con bé giao cho con, nhớ tiền lương có là chuyển khoản ngay cho mẹ. Tôi vâng dạ đầy ngọt ngào. Bà ấy không biết rằng khi tận thế đến, số dư trong tài khoản cũng chỉ là một chuỗi số mà thôi. Thứ mọi người cần là nhu yếu phẩm. Khi tôi và em gái đến tiệm giải khát, nhiệt độ ngoài trời đã lên đến mức đáng sợ. Đường phố đầy những tiếng hét hoảng loạn và những lời kêu cứu tuyệt vọng. Tôi biết rằng ngày tận thế nhiệt độ cao đã đến. Tôi bật điều hòa trong cửa hàng và 2 cốc nước lạnh, 1 ly vị đào, 1 ly vị dưa hấu. Trong khi suy nghĩ cách giải thích cho em gái thì nó đã nói trước. Chị ơi, những cảnh này em đã mơ thấy. Em còn mơ thấy mình và chị cùng nhau chống chọi. Mọi thứ trở nên đáng sợ hơn, nhưng chúng ta đã vượt qua được. Chị đã bảo vệ em và mọi người. Chị ơi, liệu những gì em mơ có trở thành sự thật không? Chúng ta sẽ ổn chứ? Mẹ đã chia hết nước của nhà mình cho hàng xóm, sau đó đuổi chị ra ngoài kiếm nước. Chị không quay lại, mẹ lại đẩy em ra ngoài. Em đã nhìn thấy da mình bị ánh nắng xuyên qua, bốc khói và cháy bỏng. Em đau đớn kêu gào, nhưng mẹ chỉ đứng sau cửa sổ nhìn em. Cơ thể em run rẩy rõ rệt. Chị trấn an, chuyện đó đã qua rồi, em gái. Cầm. Thực ra đây là những gì chúng ta đã trải qua trong kiếp trước. Lần này chị đã chuẩn bị đầy đủ. Chị sẽ không để chuyện như vậy lặp lại lần nữa. Còn về mẹ, chị sẽ không quan tâm đến bà ấy nữa. Đôi mắt em gái ánh lên vẻ kiên định. Em nói dứt khoát, chị à. Từ nhỏ đến lớn, chính chị mới là người đóng vai trò người mẹ, chăm sóc em. Bà ấy không xứng làm mẹ. Chị xúc động gật đầu. Chị đưa nước cho em uống, rồi dẫn em đi chọn 2 cây kem có vị mà em thích. Rất nhanh sau đó, điện thoại chúng tôi reo lên. Đó là tin nhắn từ mẹ đến bà không nhận thức được tình hình. Bà đang khoe khoang trong nhóm hàng xóm. Con trai yêu quý của tôi thật tuyệt vời. Nó đã ăn hết cả con gà một mình. 2 đứa con gái thậm chí không có cơ hội gặm xương. Ha ha ha. Mẹ tôi có lẽ không biết. Có lẽ đó là con gà cuối cùng họ được ăn. Những bà hàng xóm đọc tin nhắn liền đồng loạt hưởng ứng. Nuôi con trai thật tốt. Ăn khỏe là phúc. Cao lớn, khỏe mạnh. Thằng bé này tôi nhìn là biết có tương lai. Con nhỏ mà đã dám đuổi chó chạy khắp nơi, sau này chắc chắn làm nên chuyện lớn. Phong thái đế vương. Thời xưa, vua chúa mới ăn một mình như thế. Con trai truyền nối dòng dõi cần ăn nhiều. Thật ghen tị với nhà họ Triệu. Nhà có người nối dõi. Nhưng không lâu sau, có người nhận ra điều bất thường. Sao tôi thấy nóng hơn nhỉ? Như trong nồi hấp vậy. Mẹ tôi vừa bị nóng đến nôn. Vừa rồi trên bản tin nói thành phố này đang đối mặt với đợt nóng đỏ trăm năm có một. Đã có người chết vì nóng. Trời ơi, tôi vừa mở rèm nhìn ra ngoài, y như núi lửa phun trào. Tận thế đến rồi. Bỗng một hàng xóm tắc mẹ tôi, Tiểu Hoa. Nhà cô còn nước gì uống được không? Chỉ cần uống được là được. Chúng tôi không chê đâu. Ai cũng biết chị rất nhiệt tình. Từ trước đến nay chị giúp mọi người không ít. Lần này nhà chị còn đồ ăn hay thịt gì không? Lấy ra chia cho mọi người đi. Cảm ơn chị nhé. Lúc quan trọng, chúng tôi vẫn phải nhờ đến chị người tốt bụng. Tôi và em gái suýt cười ngất. Chắc mẹ chúng tôi sướng lâng lâng rồi. Lúc này chắc bà đang lục tung mọi thứ. Nhưng chắc chắn bố đã về nhà. Ông ấy sẽ không để chúng tôi làm bậy đâu. Rất nhanh mẹ tôi nhắn tin. Tiểu Hoa, trời nóng quá rồi. Con mau đi mua thêm kem về. Với lại mua 10 thùng nước nữa cho hàng xóm. Giúp đỡ hàng xóm là việc tốt. Dẫn em con đi nữa. 2 đứa phát cho nhanh, nhanh lên nhé. Hàng xóm đang chờ. Trời nóng thế này đúng là chết người. Lúc này em trai gọi video đến. Em gái tôi vẫn đang ăn huyện ế gần bị bất ngờ quay trúng. Kem dính trên miệng chưa kịp đếm sạch. Tôi cố tình hỏi em gái một cách thoải mái. Lạnh không em gái? Cần chị lấy mền cho không? Bên kia điện thoại, em trai gào lên. 2 người trốn đi đâu hưởng thụ vậy? Sao lại có cả huyện ế gần đến Daxi? Mày xứng đáng ăn sao? Mau dừng lại. Đấy đều là của tôi. Mẹ, mau dạy bảo bọn họ đi. Con cũng muốn ăn huyện ế gần đến Daxi. Con muốn ăn nhiều hơn, đắt hơn nữa. Con cũng muốn ra ngoài ở nhà sang. Nó gào khóc, lăn lộn.
Muốn làm chúng tôi phải nhượng bộ. Không thì con tự tử, tôi không quan tâm. Quay sang nói với em gái, mai hai chị em mình ăn lẩu nhé. Chị chuẩn bị sắn bò và ba chỉ rồi. Muốn ăn gì thêm, ra kho lấy mà ăn. Được ạ, chị ơi. Em còn muốn uống trà sữa lạnh nữa. Chị pha cho em một ly nhé. Quán này dễ dùng máy lắm. Muốn ăn gì? Bảo mẹ đi mua đi. Hai chị em đi làm trà sữa đây. Nói xong, tôi tắt điện thoại. Không thèm quan tâm đến hai kẻ đang gào rú bên kia nữa. Khuân Khuân, em muốn ăn gì thì để mẹ mua cho nhé. Còn chị với em gái đi làm trà sữa đây. Nói rồi, tôi tắt điện thoại, mặc kệ tiếng gào rú bên kia. Sáng hôm sau, tôi và em gái mỗi người một ly trà sữa lạnh thơm ngọt, đậm đà. Vừa mở điện thoại ra, đã thấy nhóm chat đầy người hỏi mẹ tôi xin đồ ăn. Tiểu Hoa, hôm qua chị nấu cả con gà cho con trai. Chắc là còn dư chứ nhỉ? Tiểu Hoa, con dâu tôi vừa sinh con. Cần dinh dưỡng để đủ sữa cho cháu bú. Chị không thể không giúp được đâu nhé. Cháu trai tôi vừa vào cấp 2, đang độ tuổi phát triển chiều cao. Nhà chị có sữa không? Cho chút được không? Thực ra, nhà hàng xóm vẫn còn đồ ăn. Chỉ là họ muốn tranh thủ gom thêm đồ tích trữ. Còn mẹ tôi thì đúng là đồ ngốc. Cứ muốn cố tỏ ra rộng rãi, hào phóng. Mọi người bình tĩnh, đừng lo, tôi có cách đây. Tôi có đồ ăn thì mọi người cũng có. Tin tôi là được rồi.